Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Hôm nay lại là một ngày trời mưa lâm râm ở Đài Loan nữa rồi. Nhưng mà hôm nay đỡ hơn hôm qua một xíu. Hôm qua lúc mà mình đi Củ Phần và Thập Phần thì trời mưa rất là lớn. Lúc mà mình đi lên Củ Phần nha là đã lâm râm mưa rồi. Sáng sớm đó là mình đã nghi là mưa rồi. Mình đã coi dự báo thời tiết. Thì dự báo thời tiết bảo là không sao đâu, trời chỉ mưa lâm râm và mưa rào vài nơi thôi. Vậy là mình bắt xe buýt đi lên trên đó chơi. Ai dè lên được, chơi được khoảng 1 tiếng đồng hồ. Mưa rỉ rả xối xả luôn. Xong rồi chưa kịp ăn cái gì, chưa kịp uống cái gì, còn định ngồi uống trà chiều kiểu mà sang chảnh để mà ngắm hoàng hôn nữa. Nhưng mà chả làm được gì cả, mưa lớn quá. Cho nên mình phải đi về lại cho Đài Bắc. Tại vì hồi sáng mình cũng có coi dự báo thời tiết thì mình thấy chỉ là mưa phùn thôi. Không ngờ đâu, mưa dầm về ướt nhẹp như chuột lột luôn, ở đó mà phùn. Không sao cả, rất là tiếc. Cho nên rất là tiếc ha. Thôi để một lúc khác, dịp khác mình sẽ quay lại Củ Phần và Thập Phần để mà chia sẻ mọi người. Chứ cái chuyến đi lần này thì Thập Phần Củ Phần thất bại quá, mưa lớn quá mà. Hôm nay mưa nhỏ hơn, cho nên hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi ăn nhiều hơn. Vì mưa nên cảnh nó cũng sẽ không có đẹp lắm đâu, cho nên chủ yếu mình chỉ đi ăn thôi. Và mình sẽ ăn sáng bằng món mì bò trước tiên ha. Sau đó mình sẽ ăn tiếp bằng một cái món thịt viên hấp kiểu truyền thống. Rồi mình sẽ đi dài dài xuống Đạm Thủy chơi. Đạm Thủy là một trong những cái thị trấn ven biển và cuối hạ lưu con sông Đạm Thủy, cũng khá là thú vị. Định hồi xưa là mình nghĩ là Đạm Thủy rất là thích hợp để mà ngắm hoàng hôn, tại vì đó có những quán cà phê dọc bờ biển, dọc bờ sông rất là đẹp. Nhưng mà mưa như vậy chắc cũng chả hy vọng gì đâu. Thôi cứ đi đi, tới đó, tới đâu hay tới đó. Để nha, chờ mình một xíu. Ôi, mấy chiếc xe tay ga dành cho cảnh sát rất dễ thương. Có gắn 2 cái đèn xanh đỏ phía trước nữa. Ở phía trước mặt bên đây là cái quán mì bò mà mình sẽ ăn sáng, được Michelin đánh giá là xứng đáng với giá tiền. Và mình thấy có một hàng dài người đang xếp hàng ở đây rồi. Mình cũng sẽ vào đây đứng xếp hàng một xíu để mà vào trong ăn mì bò. Mọi người sẽ thấy là họ có 3-4 cái nồi nước dùng rất lớn. Và có khoảng 4-5 nhân viên ở trong bếp phục vụ liên tục. Mình đứng ở đây là cái kính có thể nhìn vào. Mình sẽ đi lên lầu 2. Cầu thang ở trong những cái quán Đài Loan đều rất là chật, chỉ đủ đi được một người thôi. Mình sẽ đây là bàn của mình. Lúc nào trên bàn các bạn cũng sẽ thấy có một cái hũ tương đậu ớt. Mì bò ở đây sẽ có giá trung bình khoảng 200 đồng một tô. Mình sẽ kêu một cái tô nửa gân, nửa thịt bắp là 260 đồng. Có thể kêu thêm bò thêm 150 đồng. Hoặc là những cái phần lòng bò. Người Đài Loan rất là thích ăn lòng nha. Có cả đậu hũ và các cái món đồ chua ăn kèm. Muỗng đũa ở đây thì sẽ có một cái lò hấp như vậy. Và mình sẽ tự lấy ở trong này. Wow, thank you. Đây là tô mì bò của mình vừa được mang ra. Và cái tô mì này là tô mì size nhỏ, 210 đồng, cũng vừa phải. Size nhỏ nhưng mà đối với mình thì mình thấy như vậy là đã đủ cho bữa ăn sáng rồi. Còn cái tô size lớn thì rất là bự. Sau một thời gian chờ đợi khoảng tầm 15-20 phút thì mình đã vào trong được cái quán mì bò này. Quán mì bò này là một trong những quán được Michelin đánh giá là đáng với đồng tiền. Không có được sao đâu nha, mà chỉ được đánh giá là xứng đáng với đồng tiền bỏ ra thôi. Và hôm nay là ngày Chủ nhật, ngày thứ Bảy chứ, ngày thứ Bảy cuối tuần nên thành ra là mọi người đến ăn khá là đông. Chứ còn Chủ nhật thì ở đây sẽ không mở cửa. Tô mì bò của mình là gồm có mì thịt bắp và mì gân. Các bạn thấy ở trên này có một xíu hành lá nè. Cái nước khá là trong nha, ít cái ván mỡ lắm. Có khoảng 3 lát bắp bò rất là dày. Đây, 1, 2, 3, lát nào cũng rất là dày. Có cái gân nè, gân xen lẫn vào trong cái thịt rất là hấp dẫn. Còn đây là những cái miếng gân của mình. Ở phía dưới là cái sợi mì sẽ hơi lớn một xíu. Tô mì còn rất là nóng. Và khi ăn á, lúc nào họ cũng sẽ dọn kèm theo một cái phần cái sốt này giống như là một cái loại sốt đậu lên men và cay vậy đó. Nhưng mà mình sẽ ăn thử trước cái nước dùng khi mà chưa bỏ cái sốt đó xem sau.
cái nước nó sẽ nghiêng và vị mặn nhiều hơn, không có đậm mùi bò đâu, chỉ hơi thanh thoảng mùi bò, có một xíu xíu hương hoa hồi trong này. Nước súp theo kiểu là họ không có bỏ quá nhiều dầu mỡ hoặc là cái ớt vào trong này. Cái kỳ trước mình cũng có ăn một quán mì bò khác ở Đài Bắc luôn, thì họ bỏ rất là nhiều dầu và ớt, thành ra cái vị dầu và vị ớt nó làm cho vị giác của mình nó bị tê mất. Còn cái súp này nó vẫn kiểu trong và nó kiểu rất là thanh đạm, chỉ có điều là cái họ nêm rất ít đường, họ chỉ nêm cái vị mặn ở trong đây thôi. Bây giờ mình sẽ bỏ vào một xíu cái phần tương đặc biệt này của họ. Cái tương này nó sẽ hơi sệt sệt, mình sẽ bỏ vào trong. Cái phần này nó rất là cay nha, cho nên bỏ vừa phải thôi. Bỏ vào và mình sẽ quậy đều ra. Đây, mọi người có thể thấy nè, khi mà bỏ cái này vào thì nó sẽ bắt đầu nổi ván mỡ, giống như là một loại sa tế xay nhuyễn vậy đó ha. Và vô cùng cay. Đấy, nó sẽ nổi ván mỡ và cái ván ớt lên trên này. Mình sẽ trộn đều lên. Và miếng đầu tiên mình ăn sẽ là miếng thịt bắp bò dày cui này. Mọi người có thể thấy là cái phần gân xen lẫn phần thịt rất là hấp dẫn và rất là dày. Dày khoảng 1 cm luôn đó. Thịt bắp bò khá là mềm. Phần gân chính giữa thì sẽ hơi chảy nhựa và hơi dẻo dẻo. Phần thịt cũng khá là mặn nha. Mùi bò thì thật sự mình thấy ở đây giống như là họ đã xử lý rất nhiều rồi đó. Cái mùi bò chỉ còn giữ lại thoang thoảng thôi, không còn đậm mùi bò cho lắm. Mình thì mình thích cái kiểu mà mình ăn vào miếng thịt nó đậm mùi bò hơn là như vậy. Vì cái miếng nạm bò này nó đã khá là mềm rồi, cho nên họ sắc rất là dày. Mình cắn vào trong miệng vẫn còn cái kết cấu thịt trong đó. Chứ nếu mà họ sắc mỏng quá thì nó sẽ bị nát mất. Thông thường đến đây thì mình sẽ kêu một cái phần mà bắp bò và gân bò trộn lẫn với nhau như vậy, ăn sẽ thích hơn. Tại vì gân bò ở đây cũng rất là ngon. Nói chung là mình thích cả gân và bắp bò trong lúc khi mà ăn phở hay là ăn bất cứ món nào mà có bắp bò và gân bò thì mình đều kêu cả hai cùng chung với nhau. Mình sẽ ăn thử một miếng mì nha. Sợi mì nó kiểu giống như là nó không quá mềm nên nó vẫn còn cái độ cứng ở cái lõi phần chính giữa. Và vì sợi mì lớn như vậy á, cho nên nó sẽ không thấm được cái nước dùng. Nên khi ăn thông thường mình sẽ húp chung với nước dùng, hoặc là ăn kèm với nước dùng trong muỗng như vậy. Thì nó sẽ ngon hơn. Cay quá. Cái phần này nè rất là cay, và nó thơm cái mùi thuốc bắc trong này nữa. Cho nên bạn nào không ăn cay được thì nên bỏ ít thôi, hoặc là không cần bỏ. Hồi nãy mình bỏ chỉ một xíu thôi, nhưng mà cái nước dùng nó thay đổi hẳn. Nó đậm mùi thuốc hơn và nó cay nhiều hơn. Cũng như nó làm cái tô mì nó cũng sẽ nhiều dầu mỡ hơn. Đây là cái phần gân, một trong những phần ngon nhất mà mình hay ăn phở hoặc là ăn mì bò. Ơi nó trơn quá, nó rớt xuống. Miếng gân ở đây thì họ cắt nhỏ ra hơn rồi. Có những tiệm mì bò khác họ để một cọng gân dài luôn. Và miếng gân cũng khá đục chứ nó không trong như những nơi khác mình hay ăn. Gân ở đây nó sẽ giòn, giống như là họ chưa có nấu cho nó nhừ đâu. Nó giòn và cứng sực sực á, chứ nó không phải là kiểu gân dẻo giống như những quán mì bò khác. Mình thì mình thích ăn cái gân sẽ hơi dẻo dẻo nhựa nhựa hơn là cái gân giòn như vậy. Thông thường các bạn sẽ ăn cùng với là những cái món đồ chua như vậy, tại vì cái mì này nó sẽ hơi ngấy á, trong đây nó không có rau đâu, chỉ có một xíu hành lá trên thôi. Cho nên sẽ kêu thêm cải chua, dưa leo chua, hoặc là những cái món chua khác họ có để trong cái tủ lạnh đằng kia. Một món như vậy kêu thêm hình như khoảng 30-40 đồng một dĩa nhỏ xíu như vậy thôi. Rau củ bên đây khá là mắc. Đây là dưa leo này, họ đã ướp với một xíu tỏi và ớt. Nào xin không? Rất là giòn mát, có vị hơi chua chua ngọt ngọt nhẹ. Nhờ có cái này mà mình ăn tô mì mình sẽ không bị ngán. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp tô mì của mình đây, xong rồi mình sẽ đi tham quan tiếp Đài Bắc. Hôm nay dự định của mình là sẽ đi dài ra khu Đạm Thủy, và dọc đường đi sẽ có rất là nhiều đồ ăn. Ăn
uống no say rồi. Bây giờ mình sẽ thẳng tiến đến Đạm Thủy để chơi luôn, định ăn một cái món khác nữa. Nhưng mà giờ tranh thủ đi luôn cho rồi, tại vì hồi nãy sếp hàng ăn bò nó mất hết một khoảng thời gian rồi. Đi ra đó mình sẽ kiếm những cái món khác để ăn, và tối mình sẽ quay về đi chợ đêm Sĩ Lâm. Mọi người chờ xíu nha. Bây giờ mình sẽ lên cái tàu điện, cái line màu đỏ và đi tới cuối trạm là sẽ đến Đạm Thủy. Chỗ mình sẽ đến là ga Đạm Thủy, là cái cuối cùng của cái line màu đỏ, là 50 đồng. Mình sẽ chọn vé một chiều, chọn 50 và bỏ tiền vào trong đây. Quét vé vào đây và giữ lại vé. Ở đây lúc nào cũng sẽ có một cái quầy hỗ trợ. Nếu các bạn nạp tiền vào thiếu cái thẻ này, thường hồi nãy mình nạp 50 đồng vào là cái thẻ này trị giá 50 đồng đúng không? Nhưng mà nếu mà lúc nào mà bạn nạp tiền thiếu á, mà bạn ra cái cửa này không được thì có thể đến cái quầy hỗ trợ này, nhờ nhân viên họ sẽ nạp thêm tiền vào cho mình. Mình đã đến được trạm cuối cùng của cái line tàu màu đỏ ga Đạm Thủy. Và bây giờ mình sẽ đi vào trong trung tâm thì cái thành phố nhỏ này để mà tham quan cũng như tìm cái gì đó để mà ăn uống. Ở đây họ thiết kế cái ga tàu nhìn hay quá, nhìn giống như kiểu kiến trúc cổ điển hồi xưa của mấy cái ga tàu lửa vậy đó. Vừa xuống nhà ga là mình kêu ngay một ly trà ô long chanh để mà uống. Cái thương hiệu 50 Lan các bạn có thể thấy bất cứ nơi nào ở Đài Bắc. Rất là nhiều cửa hàng, tầm khoảng 25-30 ngàn tiền Việt Nam mình một cái ly trà size lớn như vậy. Trà sữa cũng có. Trà ở đây nổi tiếng là cái hương trà nó kiểu thơm, nhẹ nhàng và cái vị sữa nó không béo, không quá béo. Bạn nào mà thích trà sữa có thể qua đây thử. Mình thì mình hay uống ở đây tại vì giá nó rẻ và nó nhanh gọn và có thể bắt gặp bất cứ nơi nào ở những cái ga tàu hay là những cái địa điểm mà đông người. Chứ ở Đài Loan còn rất nhiều những cái thương hiệu trà sữa khác ngon hơn và phục vụ cũng tốt hơn. Ôi, mình đã nghe được hương gió biển rồi nè. Ở đây có rất là nhiều gia đình vào cuối tuần họ sẽ dẫn con cái ra đây để đi dạo dọc bờ biển, dọc bờ sông, đi xe đạp. Đông quá. Đằng kia có một ông bác vàng khè đeo một cái kiếng đen thùi lùi, kiểu giống như là giả tượng đó, để cho mọi người có thể chụp hình và có thể bỏ một ít tiền vào trong cái lọ phía trước mà chú đó để. Mình sẽ đi tiếp ra ngoài cửa sông Đạm Thủy ở đây. Ở dưới đây là nó giống như một cái chợ đêm luôn, có rất là nhiều đồ ăn này nọ. Và đến cái khu này vào cuối tuần là sẽ không bao giờ ngại mà thiếu đồ ăn. Hôm nay ngày mình đi là ngày thứ Bảy, chiều thứ Bảy. Ngày hôm qua thì mưa tầm tã xối xả, nhưng mà ngày hôm nay thì trời mát dịu và nắng nhẹ nhẹ. Đúng bài để đi bộ luôn. Mình sẽ đi vòng vòng Đạm Thủy khoảng tầm 3 đến 4 tiếng rồi mình sẽ về lại chợ đêm Sĩ Lâm. Ôi, cô này cô đang điệu con phía sau và cô hát. 我们人呢一生当中不太可能一次恋爱就成功，总是会经历过那个失去的过程，才会知道哦，下次该怎么做会更好。那这首《沙啦啦》呢是在说，当我们失恋的时候，不要太难过，不要沉浸在眼泪当中，要唱一首歌、2首
开心起来，然后迎接下一段美好的缘分。There's a boy in my mind and he knows I'm thinking of him. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning, sha la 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 just for you. 好，那这首歌很可愛哦。好，接下來這是我們今天最後一首歌。那有點累，哈哈。好了，雪雪，那下面最後一首。Mọi người có thấy tóc mình đang bay phấp phới không? Không khí rất là đã luôn á. Kiểu được nghe mùi biển rồi này. Và gió kiểu se mát mát, nắng thì kiểu nhẹ nhẹ. Có cả ly trà chanh uống trên tay nữa. Bây giờ còn thiếu đồ ăn thôi. Đi vào mua đồ ăn nữa là đúng bài rồi. Ồ, ơi chim hót. Ở đây có chú này đang câu cá. Chú ơi, chú hãy giật một con cá lên đi. Không dính cá. Ôi, dính một con cá nhỏ xíu. Sai là chú đã thả lại biển rồi. Ở đây mọi người có bán cả nước mía nè, nhưng mà nước mía ở đây nó có màu xanh lá ha, chứ nó không vàng như nước mía bên Việt Nam mình. Rất là tiếc là mình vừa mới uống cái ly trà chanh xong rồi, bây giờ bụng khá là no nước, không uống nước mía nữa đâu. Và tìm đồ ăn thì thích hơn. Có một quầy đồ chiên ở đây. Ôi ở đây thích quá, mình thật sự luôn, ở Sài Gòn, gần Sài Gòn mà có một cái nơi để mà cuối tuần đi bộ hóng gió biển như vậy thì còn gì tuyệt vời bằng luôn á. Ở đây mọi người thấy có rất là nhiều trò chơi dành cho mấy em nhỏ, mấy trẻ em chơi. Tại vì thường những cái gia đình mọi người sẽ dẫn con cháu, vợ chồng dẫn con cái ra đây để mà cuối tuần đi dạo và cho tụi nó chơi mấy cái trò chơi như vậy. Ở đây có bán cả cá cơm, mực. Họ luộc sẵn ở bên cạnh và người ta có thể mua ăn liền luôn. Đây là nguyên cái nồi nước luộc mực của họ. Ở đây mọi người bán cái mực hấp như vậy rất là nhiều. Tới cả chục quầy bán món mực hấp như vậy luôn. Bên kia cũng là một quầy bán mực hấp. Mình có thể dùng thử ở đây. Cái nước tương bên kia là nước tương với một xíu gừng và wasabi. Mực rất là tươi và ngọt. 1 kg là 320 luôn. Còn bên kia là 1 kg là 280. Mình sẽ mua một ít mực lớn này để mà ăn thử. Xong rồi bên đây cô này cô sẽ cắt ra. Wasabi. Dạ. Họ sẽ chan cái nước tương sốt wasabi lên trên. Xích xìa. 100 bạc, 100 đồng cho cái hộp này. Được khoảng 3 con mực tươi và được chan cái sốt wasabi và gừng ở trên đây, nước tương wasabi và gừng. Rất là thơm. Mực này là mực trứng, ở chính giữa nó vẫn còn trứng ở trong luôn. Rất là đơn giản ha. Và mình sẽ ăn thử một miếng nha. Mọi người thấy không? Ở phía trong là trứng mực. Mực rất là giòn, khá là tươi và rất là ngọt. Cái phần mà sốt tương wasabi đổ lên trên đó, cái mùi wasabi hăng hăng làm cho mình liên tưởng nó đang ăn một cái món wasabi sashimi mực mà trong mấy cái quán nhà hàng Nhật vậy đó. Chỉ có 70 mấy ngàn đồng một hộp như vậy, được khoảng 3 con mực tươi. Rồi họ luộc sẵn trước mặt mình luôn.
khá là ngon và hay ho. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp đây, rồi mình sẽ đi dạo dạo dọc dọc con đường này, có rất là nhiều món ăn khác nữa. Chờ mình tí nha. Mình sẽ mua một cái cuốn như vậy để mà ăn thử. 25 đồng một cuốn. Quết một xíu sốt lên. Ở đây có sốt tỏi và sốt ớt. Mình sẽ dùng sốt ớt và một xíu sốt tỏi bên này. Có cà tiêu, bạn nào thích ăn tiêu thì có thể rưới lên. Cái này giống như là cái vỏ bột hành thánh, họ dồn một cái loại nhân tôm mà đã được ướp gia vị trong này vậy đó. Khá là cứng. Giòn nhưng mà vẫn hơi cứng nha. Còn với cái sốt kiểu mặn mặn cay cay, thơm thơm mùi tương. Món này ăn chơi thôi, cũng không quá đặc biệt. Không quá đặc biệt nhưng mà cái cách bán rất là dễ thương. Tự nhiên thấy một mình đứng giữa mấy đứa con nít đang chờ kem thì cũng hơi kỳ ha. Chính miệng luôn rồi. Phía bên đây của mình là một cái cảng để mà đứng ra đây nhìn thấy được cửa sông và biển ở khu phía bên kia. Đẹp quá, không ngờ là hôm nay có thể ngắm được hoàng hôn. Mấy hôm nay trời cứ mưa hoài, được hôm nay bữa nay có chút xíu mặt trời ló ra kìa. Mọi người bên đây vẫn còn đang đi rất là đông. Cô sẽ bỏ một ít cá cơm lên trên. Ở phía dưới là trứng cút và cá cơm bỏ lên trên mặt. Ở đây là gần cửa sông, gần biển, cho nên những cái món ăn nó kiểu nó cũng sẽ mang hương vị biển rất là nhiều. Đa phần là tôm, tép, mực, cá cơm, hải sản. Cách nấu giống như là bánh bạch tuộc của người Nhật vậy ha. Chú sẽ ướp lại và nó sẽ thành một cái hình tròn. Sau đó cô sẽ xiên thành một xiên. Giá của cái bánh này chỉ có 20 đồng thôi. Ở đây có bán hải sản nè, nghêu sò, ốc hến, hào, mực, tôm, cua, ghẹ, ốc, ếch các thứ. Có cả chế biến ở trong đó luôn. Kia họ có bán cả rau tổ điểu kìa, 200 đồng. Cái rau này ở Việt Nam mình đa phần trồng làm cây kiểng thôi, nhưng mà ở đây họ ăn luôn cả cái đọt non của cái rau tổ điểu này. Khá là ngon. Và vị của nó cũng gần giống như vị của mấy cây đọt chọi ở bên mình vậy đó. Và họ hay dùng để xào, hay dùng để ăn lẩu, rất là nhiều cách ăn. Ở đây có bán loại kem thiệt dài này. Dài quá ăn sao hết. Dài kìa. Wow. Ở bên đây là cái tàu số 3. Nếu mà bạn nào mà muốn đi cái cầu tình yêu á thì có thể đi cái tàu này ra. Nhưng mà mình sẽ đi ăn chứ mình sẽ không đi ra đó. Cô đó, cô đang dơ kìa. Đi ra cầu tình yêu thì sẽ mua cái vé tàu ở đây để mà tàu sẽ chở mình một vòng đi ra ngoài biển ngoài kia để mình ngắm. Đằng kia có hai con khủng long rất là đáng sợ. Hy vọng mà nó không nhìn thấy mình.
ơi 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 ơi. Oh. Anh nào mà muốn chồng, anh nào mà muốn vợ của mình không ngoại tình hoặc là không lén phén với ai, hãy mua cái này về tặng cho vợ. Mình rất là muốn chia sẻ cái mùi thơm bây giờ cho mọi người, nhưng mà chắc YouTube nó không có chức năng chia sẻ mùi thơm đâu. Rất là thơm mùi trứng. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.